Mở đầu trailer tập 242 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Thiên Đạo Lưu đang hỗ trợ Thiên Nhật Tuyết hoàn thành những bước cuối cùng của địa cửu khảo. Sau khi rơi xuống trung tâm của Thiên Sứ Thần Điện, trên người Thiên Đạo Lưu tỏa ra quang mang mãnh liệt màu vàng kim. Ngay sau đó, một đạo kim quang kỳ dị từ bảo thạch hình thoi trên trán ông bắn ra, chiếu rọi lên vị trí mi tâm của Thiên Sứ Thần Tượng ở trước mắt. Lúc này, giọng nói trầm ấm của Thiên Đạo Lưu vang lên, nơi này mới chính là Thiên Sứ Thần Điện. Tiểu Tuyết, người sẽ làm nơi này trở nên rực rỡ để cho Thiên Sứ tái hiện tại nhân gian. Địa cửu khảo của con bắt đầu rồi. Nghe xong lời Thiên Đạo Lưu, hai mắt Thiên Nhật Tuyết dần sáng lên, thần thái mãnh liệt. Trong đầu nàng đột nhiên hiện lên một bóng hình đã từng đánh bại nàng. Âm thanh của Thiên Đạo Lưu vang lên, mang Thiên Nhật Tuyết từ trong suy nghĩ của mình tỉnh lại. Dùng máu của ngươi, nói rồi, chỉ vào khối bảo thạch trong suốt hình tròn trên chuôi của thanh trường kiếm ảm đạm vô quang trước Thiên Sứ Thần Tượng kia. Thiên Nhật Tuyết hít sâu một hơi, nàng biết thời khắc cuối cùng rốt cuộc cũng đã tới. Lúc này, kim sắc hỏa diễm từ trên người Thiên Đạo Lưu mãnh liệt bốc lên, mặc dù không nóng nhưng chỉ trong nháy mắt, ngọn lửa này lại chiếu sáng cả tòa thần điện. Thiên Nhật Tuyết liều mạng giãy giụa, kêu gào nhưng khảo hạch đã bắt đầu. Nàng hiện tại căn bản không thể di động nửa phần, cả người đều bị bảo thạch trên thanh trường kiếm kia hấp thụ nên không có cách nào có thể nhúc nhích. Cũng trong lúc này, tại đại doanh của Thiên Đấu Đế Quốc, đại sư sau một thời gian nghỉ ngơi thân thể đã dần ổn định. Hiện tại, ra ngoài đi dạo cùng Đường Tam nói chuyện. Đối với đại sư mà nói, Đường Tam chưa từng phải giấu giếm việc gì, hắn đã sớm đem toàn bộ dự định sắp tới của mình nói cho ông. Không chỉ bởi vì chiến sự chớp mắt mà hải thân cửu khảo hắn vốn dĩ nhất định phải đi hoàn thành. Chẳng qua, bản thân cũng không ngờ rằng sẽ đến nhanh như vậy mà thôi. Võ Hồn Đế Quốc thế lực cường đại, muốn đối phó bọn họ chỉ dựa vào thực lực bây giờ thì còn xa mới đủ. Một khi Thiên Đạo Lưu đến, kể cả muốn thủ vững cũng không phải dễ dàng, cho nên hắn buộc phải rời đi. Tuy nhiên, trước khi rời đi, Đường Tam nhờ đại sư an bài một chút cho phụ thân và đại bá. Dù sao, trong đường môn 4 đại đơn tính tông tộc, thù hận đối với Hạo Thiên Tông quá sâu. Ngoại trừ lực chi nhất tộc thì nhất định phải trấn an 3 đại tông tộc khác. Đồng thời, cũng phải đem Hạo Thiên Tông sắp xếp ổn thỏa ở trong đại quân. Với thân phận quốc sư của Thiên Đấu Đế Quốc, hắn tin chắc việc này lão sư mình có thể làm được. Trong lúc cả hai đang bàn bạc thì ở Vũ Hồn Thành, tại Trưởng Lão Điện, tình hình đang vô cùng căng thẳng. Từ sau đại chiến Gia Lăng Quan lần một trở về, thương thế Bỉ Bỉ Đông vẫn chưa thể khôi phục. Đường Đường là một nữ hoàng của Võ Hồn Đế Quốc, tuy nhiên lúc này bảo vệ bên người nàng lại chỉ có một mình đồ đệ Hồ Liệt Na. Nhân cơ hội Bỉ Bỉ Đông suy yếu, 6 vị cung phụng đã lập tức cấp quyền và lên nắm giữ mọi việc của Vũ Hồn Đế Quốc. Bình thường, những vị cung phụng này vốn chẳng ưa gì Bỉ Bỉ Đông. Ban đầu, bọn họ đã tính nhân cơ hội để loại bỏ nàng nhưng bị Thiên Đạo Lưu ngăn lại. Dù sao thì nàng cũng là mẫu thân của Thiên Nhật Tuyết. Đối với đứa cháu này, Thiên Đạo Lưu khép mực yêu thương. Ông không muốn đứa trẻ này đã mồ côi cha lại còn mất mẹ, cho nên mới để nàng sống sót. Đứng giữa trung tâm Trưởng Lão Điện, hai mắt Bỉ Bỉ Đông gần lên những tia máu. Đối với sự chất vấn của nàng, Kim Ngạc Đấu La không hề khách khí. Hiện tại đã được sự chấp thuận của đại cung phụng, ông lớn tiếng quát. Đại cung phụng có lệnh ngươi quay về Võ Hồn Thành, còn cần ta lặp lại lần thứ 3 không? Bỉ Bỉ Đông gằn giọng, trong mắt bắn ra nộ khí, nhưng đối mặt với 6 đại cung phụng trước mặt lại không phát tác được. Nhị cung phụng, ngươi không nên quên rằng ta mới là người thống trị cao nhất của Võ Hồn Đế Quốc. Kim Ngạc Đấu La cười lạnh một tiếng. Bỉ Bỉ Đông, ngươi cũng đừng quên rằng Võ Hồn Đế Quốc chính là Võ Hồn Điện chúng ta. Dựa theo quy củ của Võ Hồn Điện, Trưởng Lão Điện có quyền triệu hồi giáo hoàng, mà thân là cung phụng Trưởng Lão Điện, chúng ta có quyền quyết định tại Trưởng Lão Điện. Mệnh lệnh của đại cung phụng ngươi cũng dám phản lại sao? Bỉ Bỉ Đông nhất thời không thở nổi, chớp mắt tối sầm, suýt nữa té xỉu. May mà Hồ Liệt Na bên cạnh vội vã tiến lên đỡ thân thể của nàng. Kim Ngạc Đấu La lãnh đạm nói tiếp: ngươi xem, người đã đem tới bao nhiêu nguy cơ cho đế quốc. Hôm nay nếu không phải chúng ta kịp thời tới nơi, sợ rằng Gia Lăng Quan đã bị Thiên Đấu Đế Quốc công phá rồi. Với sai lầm lớn này, chúng ta đã có thể phế bỏ ngôi vị giáo hoàng của ngươi. Hiện tại, đại cung phụng chỉ là cho ngươi trở về giáo hoàng điện tự suy ngẫm, đã là hạ thủ lưu tình, chúng ta sẽ tạm thời tiếp quản quyền chỉ huy nơi này, chờ đợi đại cung phụng đến. Với tình hình hiện tại, Bỉ Bỉ Đông chính thức là lực bất tòng tâm, thương thế chỉ mới khởi sắc được chút ít, muốn hồi phục trong thời gian ngắn là không thể. Mà ngay cả khi lúc này có ổn định thì nàng cũng không thể chống lại được sức mạnh của 6 vị cung phụng kia, cho nên chỉ có thể tức giận cùng Hồ Liệt Na bảo vệ. Nếu muốn đoạt lại quyền trong tay những người kia, sức mạnh của nàng còn chưa đủ. Duy nhất chỉ có nhanh chóng gia tăng thực lực, tấn gia trong cấp thành thần mới có khả năng lấy lại những gì đã mất. Đến đây thì cũng hết tập 242 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.